Hello, xin chào các bạn, mình là Sò đây. Hôm nay thì mình sẽ unbox cũng như là có một cái phần swatch màu Guess Himi mới dành cho các bạn ha. Và set mà mình sẽ unbox cũng như là sử dụng trong video hôm nay thì sẽ là set màu pastel mới đến từ nhà Himi, một cái hãng mà mình nghĩ là các bạn đã quá là quen thuộc với chất màu thạch cực kỳ sánh đặc và có độ che phủ cao. Thật ra là mình không có chuyên về cái chất màu này cho nên là mình vẽ cũng không có giỏi lắm á. Nhưng mà gần đây sau khi mà mình đã gọi là biết cách tô màu rồi thì mình thấy là mọi thứ nó đã ổn hơn và mình có thể làm một cái video vẽ tranh với lại màu Guess. Và nó sẽ có ở cái video sau ha các bạn. Và các bạn có thể chờ nó cùng với mình. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau xem cái phần đập hộp và cũng như là swatch màu của mình ha. Hai cái set này nhìn cái màu của nó khá là giống nhau nhưng mà sẽ có một cái màu nó đậm hơn, cái này thì màu nó lại nhạt hơn. Đây là cái set Himi sinh đôi mình đã giới thiệu cho các bạn ở trong những cái video trước của mình. Mình sẽ xịt cho nó một chút cái ẩm này ha. Cái chai này thì mình cũng mua của Mia luôn. Nó là một cái chai gọi là xịt để mà giữ ẩm cái màu. Cũng không biết nó có cái gì mà cảm thấy là nó hơi trơn trơn, chắc là có một chút cái phụ liệu mùi nó hơi hắc một chút. Xịt cho nó ẩm qua một tí đi. Tuy nhiên cái nhân vật chính của ngày hôm nay thì không phải là cái bộ màu này mà nó sẽ là cái hộp này đây, nhìn giống y chang nhưng mà màu đậm hơn. Nhưng mà ở đây các bạn có thấy không, nó ghi chữ pastel Guess. Mình cũng chưa có khui ra cái hộp này nữa, thiết kế của này khá giống nhưng mà nó là dạng không phải là ben đôi như là cái bộ song sinh đâu, nó sẽ là ben đơn. Bộ này thì là mới đây cho nên là mình cũng cố gắng lên video review sớm cho các bạn. Thật ra là first impression chứ không phải là review nữa, tại mình cũng chưa có xài. Nay là sẽ có video unbox ha. Tuy nhiên thì mình cũng đã có làm review rất nhiều về cái chất màu thạch này rồi, cho nên là mình nghĩ là cũng có rất là nhiều bạn đã sử dụng qua rồi. Hôm nay là mình sẽ có một cái phần swatch cái chất màu ra cho các bạn xem để các bạn tham khảo ha. Mình có một cái bảng màu của cái bộ màu này. Cái màu titanium white thì là cái màu các bạn thường thấy ở trong cái bộ thường á. Còn các cái màu ở đây thì mình chưa biết nó như thế nào. Giờ thì mình sẽ mở nó ra cho các bạn xem nha. Cũng như là các cái thiết kế cũ thôi thì cái hộp này nó sẽ là bằng nhựa, nó sẽ đóng siêu nắp. Và cái hộp này nó không có chia ra hai ngăn như bộ sinh đôi, nó giống như là mấy cái bộ thường mà các bạn mua vậy đó. Cái thật ra là cái chất màu thường của Himi thì nó đã khá là có nhiều cái tông màu pastel rồi, cho nên là mình cũng thấy là nó ra thêm cái tông màu pastel này thì nó sẽ cho các bạn thêm nhiều sự lựa chọn thôi, chứ cũng không có gì quá là mới. Bạn nào mà thích tô các cái tranh màu nhẹ nhàng pastel xinh xinh thì có thể tham khảo cái bộ màu này. Ok, mình đã có cái bộ màu rồi. Mỗi lần gỡ mấy cái màu này ra thì khá là đau tay và cũng như là màu nó sẽ dính lem nhem rất là nhiều. Nhưng mà không sao, mình đã có một bộ ở đây. So với lại cái màu mà hãng gọi là làm thì cái bảng màu này so với lại cái màu thực tế thì nó có vẻ như là không giống nhau lắm. Thật ra là mình không bao giờ mình tin vô mấy cái bảng màu đến từ hãng cả, kiểu mình chỉ cần biết cái tên màu và cái mã màu thôi, chứ mình cũng không cần phải biết đến cái màu mà hãng chọn nó sẽ như thế nào, bởi vì thật ra là nhìn rất là khác so với lại cái màu thực tế. Mình thấy cái màu ở ngoài đây nó sẽ tươi hơn, đẹp hơn. Cái màu này nhìn nó khá là giống màu của mấy cái sinh tố bơ các bạn. Và cái màu này thì rất là đẹp. Đây là một cái màu sunny blue
rất là đẹp. Hai cái màu này mình rất là thích, và cả hai cái màu xanh này nữa. Đang có một cái sắp giấy màu đen và mình sẽ test cái màu này lên tờ giấy này cho các bạn thấy rõ màu hơn ha. Giấy màu đen này thì nó sẽ đến từ nhà Momet, cho bạn nào muốn tham khảo ha. Ok, mình gần như là không có một cái cây cọ vuông nào nhỏ để mà mình test màu, cho nên mình sẽ sử dụng một cái cọ đầu tròn ha. Trước đó thì mình nghĩ là mình nên kẻ khung cho cái này. Mình đã vẽ một cái khung nhỏ để test màu ha. Mình không có giỏi trong cái chuyện kẻ khung này lắm, thế cho nên là mình chỉ vẽ sơ sơ thôi. Ok, chúng ta sẽ bắt đầu với màu trắng. Mình nghĩ là cũng không có cần cái palette này đâu ha. Đó là màu Titanium White, cái màu trắng rất là cơ bản mà các bạn sẽ thường sử dụng để trong khi mà các bạn pha màu. Thì cũng như các cái màu khác của Himi thôi, thì nó sẽ có cái độ đậm đặc và cái độ che phủ cao khi mà các bạn càng đắp nhiều lớp lên. Các cái màu này thì để cho nó có cái độ ẩm và cũng như là giữ được cái màu nó không bị mốc, thì thường người ta sẽ cho một cái phần keo rất là nhiều, rất là dày. Cho nên là nếu như mà bạn nào mà pha màu để mà các bạn vẽ thì các bạn có thể khuấy trộn cái phần màu, cái phần keo lên. Đây là cái màu Pure White, nó giống như là một cái màu xám nhưng mà nó có một chút màu cam, xong rồi nó rất nhiều màu trắng ở trong. Khi mà lên cái nền giấy trắng thì các bạn có thể thấy là cái màu của nó rõ hơn. Ui, mỗi lần mà vẽ xong cái màu quét này là thể nào cái ly nước nó cũng sẽ như vậy, kiểu đục ngầu luôn ấy. Và cái màu nó sẽ kiểu đục như là sữa, nó có nhiều màu trắng quá. Đây là mình vừa mới xóa xong cái bảng màu của cái bộ màu này. Thì mình có thể thấy là sau khi mà màu nó khô á, thì cái màu nó sẽ đậm hơn, cái màu của nó đậm hơn so với lại cái màu này một chút thôi. Tương đối là cái màu ở ngoài đây thì nó sẽ giống với lại cái màu này, và cái độ che phủ của nó thì cũng như trước những cái bộ màu khác của Himi, khá là cao, khá là dày, chất màu rất là đặc. Và nếu mà bạn nào mà vẽ thì gọi là nên pha kỹ cái màu ra. Mình thì mình không có chuyên về cái chất liệu này, thế cho nên là mình sẽ gọi là dành thời gian để mà mình vẽ cái này sau. Hôm nay thì mình tạm thời hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn về cái palette của cái màu này thôi ha, để các bạn có thể có một cái bảng màu chính xác hơn để mà mình có thể tham khảo trước khi mà mình mua cái bộ màu Himi bảng màu pastel này. Trong video sau thì mình sẽ lên clip cái bức tranh mà mình vẽ với lại màu quét Himi này cho các bạn ha. Ở về cái video đó thì nó khá là dài luôn, cho nên là mình không có muốn bỏ vào một cái video như video này để mà làm cho cái thời gian nó bị dài quá, các bạn cũng không có tập trung để mà các bạn coi á. Ok, hẹn gặp lại các bạn ở video sau nhé. Bye bye.